Một tổng thống quyền lực nhất thế giới và một tỷ phú giàu có nhất thế giới. Họ từng bắt tay nhau trên sân khấu siêu cường, nơi quyền lực chính trị và quyền lực công nghệ cùng tạo ra hình hài mới cho nước Mỹ. Nhưng giờ đây, Donald Trump và Elon Musk đã bước vào cuộc chia tay lịch sử và chỉ còn những đòn chiến lược lạnh lùng, quyết đoán. Một bên nắm luật pháp, quyền lực dân cử, bộ máy chính phủ. Một bên nắm dữ liệu, nền tảng truyền thông, mạng lưới kết nối chiến đấu toàn cầu. Đây không còn là bất đồng cá nhân, đây là một cuộc chiến quyền lực, nơi mỗi bên đang âm thầm xây dựng vũ khí riêng mang tên luật và hạ tầng. Và khi Starlink, biểu tượng của tự do kết nối, bỗng nhiên tắt thở trên toàn cầu vào ngày 24 tháng 7, cả thế giới giật mình nhận ra một dòng mã lỗi giờ đây có thể gây thiệt hại tương đương một đạo luật, một cuộc chiến hoặc thậm chí một cuộc đảo chiều lịch sử. Khi một người có thể viết lại luật, còn người kia chỉ cần rút phích điện, thì đâu là giới hạn cuối cùng của quyền lực thời hậu dân cử? Câu chuyện này không chỉ là về Trump hay Musk, nó là về việc ai thực sự có thể ngắt kết nối nước Mỹ. Đây là Young YDM và cuộc đối đầu lịch sử giữa quyền lực và hạ tầng. Xin kính chào quý vị và các bạn. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình tổng hợp thông tin quốc tế nổi bật của chúng tôi. Ngay sau đây là những nội dung chi tiết. Mời quý vị đón xem. Sự cố 13 giờ 52, lời cảnh tỉnh toàn cầu. 13 giờ 52 phút, ngày 24 tháng 7 năm 2025. Cả thế giới bỗng nhiên dừng một nhịp. Một sự cố kỹ thuật tưởng chừng cục bộ đã nhanh chóng trở thành báo động chiến lược cấp toàn cầu. Mạng vệ tinh Starlink do tập đoàn SpaceX của Elon Musk vận hành bất ngờ mất kết nối trên diện rộng, làm gián đoạn hàng loạt hoạt động dân sự và quân sự. Theo Reuters và Financial Times, sự cố không giới hạn trong một khu vực cụ thể mà lan nhanh trên 3 mặt trận chiến lược bao gồm Bắc Mỹ, hệ thống truyền tín hiệu vệ tinh tại một số trung tâm huấn luyện quân sự Mỹ bị gián đoạn tạm thời, ảnh hưởng tới chuỗi mô phỏng tác chiến và liên lạc nội bộ. Đông Âu, đặc biệt là Ukraine, đây là nơi thiệt hại rõ nét và nghiêm trọng nhất. Starlink vốn là huyết mạch thông tin trong liên lạc chiến trường Ukraine kể từ năm 2022. Tại thời điểm sự cố, một loạt khu vực Donbass, Kharkiv, Zaporizhia ghi nhận mất tín hiệu hoàn toàn, theo báo cáo từ The Wall. Trung Đông, dữ liệu mở từ NASA và hệ thống theo dõi của NORAD xác nhận các điểm gián đoạn tại Syria, Iraq và khu vực biên giới Israel, nơi Starlink từng hỗ trợ cho chiến dịch phối hợp giữa Mỹ và đồng minh. Ngay trong buổi chiều ngày 24 tháng 7, Bộ Tổng tham mưu Ukraine đã triệu tập cuộc họp khẩn. Một quan chức cao cấp giấu tên xác nhận với Vox, đây là lần đầu tiên trong hơn 18 tháng, toàn bộ hệ thống chỉ huy drone, pháo binh và radar tiền tuyến tại Donbass và Kharkiv bị cắt đứt hoàn toàn. Chúng tôi thực sự rơi vào tình trạng mù tín hiệu. Không chỉ Ukraine bị ảnh hưởng, Bộ Tư lệnh Đồng minh châu Âu SHAPE tại Bỉ đã lập tức ra chỉ thị điều tra nội bộ, xác định mức độ lệ thuộc vào Starlink trong các hoạt động của NATO tại Ba Lan, Romania và Đức. Theo thông tin từ Politico, các đơn vị NATO tại Ramstein, Đức và Miroslavia, Ba Lan đã nhận lệnh cập nhật kế hoạch dự phòng liên lạc không gian, điều chưa từng được yêu cầu kể từ thời điểm triển khai Starlink trong hỗ trợ chiến đấu năm 2022. Một sự cố xảy ra với Starlink của Elon Musk trong bối cảnh căng thẳng giữa Musk và Donald Trump đang tăng, thực sự khiến nhiều người phải đặt câu hỏi, liệu đây là sự cố kỹ thuật đơn thuần hay tín hiệu ngầm của một trật tự chiến lược mới, nơi dữ liệu thay thế vũ khí hạng nặng trong các cuộc chiến tranh hiện đại? Trước hết, hãy cùng nghe xem Starlink đã nói gì. Sau hơn 3 giờ đồng hồ các mạng quân sự và dân sự tại 3 lục địa bị gián đoạn, tài khoản chính thức của Starlink trên nền tảng X Twitter đã đưa ra một thông báo ngắn gọn. Một lỗi phần mềm định tuyến trong lớp kết nối không gian đã gây ra sự gián đoạn ngắt quãng. Vấn đề đã được khắc phục, chúng tôi xin lỗi. Một lời xin lỗi có vẻ khá nhẹ nhàng với những gì mà sự cố hệ thống có thể gây ra. Và theo phân tích của các chuyên gia thì lời xin lỗi này có 3 vấn đề lớn. Một là không nêu rõ khoảng thời gian chính xác hệ thống ngắt kết nối và khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất. 2 là không mô tả về cơ chế phát hiện lỗi, các bước phục hồi hay vai trò của các kỹ sư bảo mật trong việc khôi phục kết nối. 3 là không nêu rõ ai phê duyệt bản cập nhật dẫn đến lỗi định tuyến này. Theo Brookings Institution và chuyên gia hạ tầng quân sự từ Rice Corporation,
trong các hệ thống kỹ thuật có liên kết trực tiếp đến năng lực chiến đấu, quốc phòng, chỉ huy đa phương. Việc không minh bạch về sự cố không còn là lỗi kỹ thuật mà là rủi ro chính trị có hệ thống. Một nền tảng tư nhân nếu kiểm soát luồng dữ liệu quốc phòng, buộc phải chịu các chuẩn minh bạch tương đương cấp chính phủ hoặc phải chấp nhận bị đặt dưới giám sát an ninh dân cử. Tất cả đều đang dừng lại ở lời xin lỗi sau sự cố ngày 24 tháng 7 và một số hành động xoa dịu sự lo lắng về lỗ hổng chiến lược. Câu hỏi đặt ra là nếu chỉ một dòng mã lỗi có thể khiến toàn bộ NATO và Ukraine tắt kết nối trong vài phút, thì ai thực sự đang kiểm soát hạ tầng an ninh quốc gia của phương Tây? Chính phủ hay một cá nhân đứng sau một nền tảng không qua bầu cử? Giới quan sát từ Vogue và Brookings Institution cho rằng trong quá khứ, quyền lực thuộc về người ra luật, nhưng thời kỳ này, quyền lực nằm ở người kiểm soát kết nối. Hai trục quyền lực, một điểm đối đầu. Cuộc đối đầu giữa Donald Trump và Elon Musk trong năm 2025 không còn giới hạn trong phát ngôn chính trị hay chiến dịch truyền thông, mà đang dần bộc lộ một trật tự quyền lực mới, nơi luật pháp và hạ tầng dữ liệu trở thành hai trục va chạm chiến lược trong nội bộ nước Mỹ. Không ai đứng trên chính phủ, kể cả Elon Musk. Trong một phát biểu tại sự kiện MAGA ở Iowa ngày 12 tháng 7 năm 2025, Donald Trump chính thức cảnh báo về quyền lực công nghệ phi kiểm soát nhắm trực tiếp vào Musk, người đang điều hành hệ sinh thái gồm X, Twitter, Starlink, XAI và American Party. Phát ngôn này xuất hiện sau hàng loạt dấu hiệu leo thang căng thẳng giữa hai bên, bao gồm cuộc điều tra hợp đồng SpaceX do GOP hậu thuẫn nhắm vào các dự án quốc phòng như Starlink và Transporter Program, lo ngại từ một số thượng nghị sĩ rằng nền tảng XAI của Musk đang tác động không minh bạch đến nhận thức cử tri trẻ và trung lập, một lực lượng quan trọng trong kỳ bầu cử sắp tới. Trong khi đó, ngày 15 tháng 7 năm 2025, các nghị sĩ GOP đang xúc tiến việc đưa trở lại National Academic Security Act NASA, một đạo luật từng bị đình lại vào cuối năm 2024. Luật này yêu cầu mọi nền tảng AI có ảnh hưởng đến chính sách công hoặc truyền thông cử tri đều phải chịu giám sát liên bang. Các nhà cung cấp hạ tầng như XAI và Starlink sẽ phải báo cáo định kỳ việc cập nhật thuật toán và hành vi điều hướng nội dung. Đồng thời, Ủy ban Quân vụ Hạ viện cũng đề xuất đánh giá lại hàng loạt hợp đồng quân sự của SpaceX, bao gồm các chương trình Starlink, liên lạc tiền tuyến, Starship, bảo mật truyền dẫn, Transporter, phóng vệ tinh khẩn cấp. Rõ ràng, đây là những đòn liên tiếp tấn công vào Musk và hệ thống do Elon Musk làm chủ, một cách tấn công trực diện thường thấy của Trump và cả thông qua con đường chính thống, đó là chính sách. Thế nhưng, Elon Musk có vẻ như khá bình thản. Ông thực hiện chiến lược 2-0, không phản hồi công khai phát ngôn của Trump, không đưa ra đối đầu pháp lý truyền thông. Thay vào đó, Elon Musk dồn sức cho American Party, đảng nước Mỹ do ông thành lập không lâu sau khi mâu thuẫn với Trump không thể cứu vãn. Theo The New Yorker, American Party, đảng trung dung công nghệ do Musk hậu thuẫn, đang nhắm tới 2 đến 3 ghế thượng viện và tối đa 10 ghế hạ viện ở các bang như California, Arizona, Georgia, Colorado để trở thành Pivotal Bloc, khối thiểu số quyết định chính sách trong quốc hội chia rẽ. Trong bối cảnh đó, việc Starlink đột ngột ngắt thở không đơn giản là một sự cố kỹ thuật nữa, mà câu hỏi đặt ra là vì sao lại xảy ra ở thời điểm cuộc đối đầu giữa Trump và Musk đang ngày càng căng thẳng? Và liệu đây có phải là đòn đáp trả không lời của Musk tương tự như American Party? Một cuộc chiến không tuyên bố. Sự đối đầu giữa Trump và Musk không đơn thuần là một xung đột cá nhân, mà là một cuộc tái phân bổ quyền lực theo trục công nghệ và lập pháp. Donald Trump, quyền lực đại diện cho quyền lực thông qua chính phủ, luật pháp, ngân sách và kiểm soát GOP. Hành động có thể điều tra, chặn ngân sách, điều động quốc hội. Điểm tựa hành động, chiến dịch tranh cử và sự trung thành của cử tri. Elon Musk, quyền lực thông qua nền tảng, dữ liệu, AI, liên kết quốc phòng. Hành động có thể làm gián đoạn truyền thông, rút hạ tầng, thay đổi dòng thông tin. Điểm tựa hành động, dùng thuật toán để định vị dư luận và chính sách. Một bên là cựu tổng thống, người có thể ra luật, điều tra, cắt hợp đồng cho một cái búng tay. Một bên là tỷ phú công nghệ, người không cần tranh cử, nhưng có thể khiến cả hệ thống chính trị mất kết nối chỉ bằng một cú cập nhật phần mềm. Phải chăng Donald Trump đại diện cho quyền lực dân cử, còn Elon Musk không cần qua bầu cử,
lại là người nắm trong tay hệ thần kinh chiến lược của nước Mỹ hiện đại. Donald Trump muốn kiểm soát các nền tảng công nghệ bằng công cụ của nhà nước, luật pháp, điều tra, ngân sách. Elon Musk không cần đối đầu trực diện, ông lặng lẽ dùng thứ mà chính phủ không thể nắm, nền tảng, dữ liệu, kết nối toàn cầu. Trump xây dựng tường thành bằng pháp lý, Musk xây dựng đòn bẩy bằng thuật toán. Một người muốn tái lập trật tự bằng sức mạnh chính danh, người kia tạo ra một trật tự mới nơi quyền lực không đến từ phiếu bầu mà đến từ dòng dữ liệu chạy qua vệ tinh. Khi quyền lực không còn nằm ở Nhà Trắng. Câu trả lời tưởng như rõ ràng. Donald Trump có quốc hội, GOP, có nền tảng cử tri bảo thủ, có quyền ký luật, điều tra, ra chỉ thị hành pháp. Nhưng đó là thứ quyền lực truyền thống. Trong khi đó, Elon Musk không ngồi ghế tổng thống, không ra tranh cử, nhưng mỗi nền tảng ông kiểm soát lại ảnh hưởng trực tiếp đến các mắt xích sống còn của quốc gia. Starlink cung cấp 70% kết nối chiến trường cho Ukraine. WSJ, XAI là nền tảng AI được sử dụng rộng rãi trong các dự án phân tích chính sách và dư luận. X, Twitter không còn là một mạng xã hội mà là bộ não thông tin thời gian thực của cả thế giới. Có thể hiểu một cách đơn giản là Trump có thể ra luật, nhưng Musk quyết định công chúng hiểu luật đó như thế nào. Trump có thể cắt hợp đồng, nhưng Musk có thể rút hạ tầng khiến cả NATO phải chạy đèn pin. Theo Financial Times, đây không còn là trò chơi của thắng thua mà là cuộc đối đầu về khả năng làm tê liệt bên còn lại trước khi bị vô hiệu hóa. Theo phân tích của The Atlantic và Brookings Institution, căng thẳng giữa Donald Trump và Elon Musk không còn đơn thuần là xung đột cá nhân, mà là cuộc va chạm giữa hai hệ điều hành quyền lực khác nhau. Trump và Musk không chơi cùng một bàn cờ, nhưng họ lại muốn kiểm soát cùng một bản đồ thực tại. Donald Trump viết luật, kiểm soát quốc hội, vận hành guồng máy hành pháp. Elon Musk không viết luật, nhưng định hình cách công chúng hiểu luật, tin vào luật và phản ứng với luật thông qua nền tảng, thuật toán và dữ liệu. Trump nắm quyền lực thể chế, nhưng Musk đang nắm quyền lực điều phối thực tế. Và chính điều đó khiến ông trở thành người có lợi thế chiến lược dù không cần một lá phiếu nào. Brookings cảnh báo, khi quyền lực pháp lý và quyền lực hạ tầng tách rời, một bên có thể ra luật, nhưng bên còn lại quyết định luật đó có tồn tại trong tâm trí xã hội hay không. Nếu Trump kiểm soát hành pháp, còn Musk kiểm soát hạ tầng, thì ai mới thực sự là người có quyền ngắt kết nối nước Mỹ? Và nếu một cuộc đối đầu toàn diện xảy ra, liệu có còn cơ chế nào để can thiệp trước khi cả hai kéo nước Mỹ về hai cực không đối thoại được nữa? Phản ứng mềm của Musk, điều gì sẽ xảy ra? Ngày 24 tháng 7 năm 2025, khi hệ thống vệ tinh Starlink đột ngột gián đoạn trên diện rộng, làm tê liệt liên lạc chiến trường ở Ukraine và khiến toàn bộ NATO rơi vào trạng thái cảnh giác cao, thế giới chờ đợi một phản ứng từ Elon Musk. Nhưng thay vì họp báo, phỏng vấn hay một lời giải thích trực diện với chính phủ Mỹ, Elon Musk chỉ để lại một dòng duy nhất trên nền tảng X: Sorry for outage, wins Facebook call. Khi khoảng lặng lên tiếng. Tiếp tục chiến lược nói không, lần này Elon Musk thực hiện 3 không. Không đối thoại với Nhà Trắng, không xuất hiện trên truyền thông, không một lần nhắc đến cái tên Donald Trump. Phải chăng đó là dấu hiệu của một Musk đang giữ mình? Hay là biểu hiện của một người biết rằng mình không cần phải nói vì nền tảng ông kiểm soát đã nói thay tất cả? Và liệu sự im lặng đó là biểu hiện của sự lo ngại hay là lời khẳng định quyền lực? Elon Musk không phản ứng gay gắt, không công kích đáp trả, không nhắc đến Trump. Đó không phải là sự nhún nhường, ít nhất là đối với Elon Musk thì không phải như thế. Đặc biệt lại trong bối cảnh cuộc chiến với Donald Trump không đơn giản xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân. Đây dường như là một động thái kiểm soát xung đột có chủ ý. Theo các chuyên gia từ Brookings Institution, Musk hiểu rõ bất kỳ phát ngôn phản kích nào cũng có thể trở thành mồi lửa chính trị trong tay Donald Trump và các chiến lược gia MAGA. Nếu đáp trả, Elon Musk sẽ ngay lập tức bị dán nhãn là kẻ thách thức quyền lực dân cử, một tỷ phú đứng ngoài hiến pháp nhưng muốn thao túng chính sách công. Đẩy Starlink vào thế bị nghi ngờ, từ niềm tự hào công nghệ trở thành biểu tượng của kiêu ngạo công nghệ tư nhân. Kích hoạt hàng loạt đạo luật siết công nghệ, từ đạo luật an ninh thuật toán đến việc rà soát lại toàn bộ hợp đồng quân sự với SpaceX. Nói một cách khác, thì một lời nói sai lúc này là một lá phiếu kích hoạt tấn công lập pháp. Và Elon Musk chắc chắn không dễ và không thể để Trump dắt vào bẫy nghị trường.
Thay vào đó, ông chọn hình ảnh người sửa lỗi hệ thống, không phải kẻ khiêu khích chính trị. Giữ trục niềm tin trong thế giới không còn niềm tin. Sau sự cố Starlink ngày 24 tháng 7, thị trường toàn cầu lập tức phản ứng như với một cuộc khủng hoảng chiến tranh. Tesla bốc hơi hơn 150 tỷ USD vốn hóa chỉ trong vòng 48 giờ. Palantir, Masa, Raytheon, những đối tác sống nhờ hạ tầng Starlink đồng loạt giảm 3-7% giá trị theo Bloomberg Financial Times. Một phản ứng cảm tính từ Elon Musk lúc này, dù chỉ là một dòng trạng thái sai tông, có thể gây hoảng loạn tài chính, kích hoạt hiệu ứng domino, mất niềm tin từ giới đầu tư công nghệ lưỡng dụng dual use, đẩy Starlink từ xương sống chiến lược thành rủi ro quốc phòng không thể kiểm soát. Nhưng Musk đã không mắc sai lầm đó. Thay vì đổ lỗi cho chính phủ, thay vì biến lỗi kỹ thuật thành lập luận chính trị, ông hạ giọng xin lỗi và dừng lại. Không tranh luận, không phỏng vấn, không phản bác bất kỳ ai. Chỉ là một thông điệp tối giản, tập trung vào cam kết thực hiện đúng nhiệm vụ của mình và khiến cho đối tác không bị hoang mang thêm nữa. Điều này mang một thông điệp ngầm giá trị trong bối cảnh thế giới không còn nhiều niềm tin. Tôi không gây bất ổn, tôi sửa lỗi để mọi thứ tiếp tục vận hành. Hệ thống này vẫn an toàn, hợp đồng vẫn còn giá trị. Elon Musk không còn cần phải chiến thắng trong các cuộc tranh luận. Ông không cần đứng trên bục phát biểu, không cần đối thoại với Nhà Trắng. Bởi thứ ông đang kiểm soát không phải là câu chuyện, mà là cơ chế tạo ra câu chuyện. Musk đang tập trung vào điều gì? Không tấn công chính phủ bằng lời nói, không phản bác Trump bằng phát ngôn, mà âm thầm tái cấu trúc quyền lực qua 3 tầng hạ tầng số. American Party, một đảng trung dung, kỹ thuật số, không vận động bằng biểu ngữ mà bằng thuật toán. Mục tiêu 2-3 ghế trong Thượng viện, 8-10 ghế tại Hạ viện, tại các bang swing, từ Arizona đến Colorado. Đòn bẩy chiến lược trở thành kingmaker trong quốc hội phân cực, buộc cả GOP và Dân Chủ phải thương lượng. X, Twitter, Starlink, XAI không chỉ là nền tảng mà là infrastructure states, những thực thể kỹ thuật có thể ảnh hưởng tương đương một quốc gia nhỏ. Starlink kiểm soát thông tin chiến đấu ở Ukraine, X điều hướng dư luận toàn cầu, XAI phân tích hành vi cử tri, đề xuất chính sách, xử lý dữ liệu cấp quốc gia. Hệ thống thay thế nhà nước truyền thống. Truyền thông X mạnh hơn truyền hình truyền thống. Kết nối Starlink vượt biên giới pháp lý của từng quốc gia. AI, XAI giúp định hình diễn ngôn, trong khi luật pháp còn đang tranh cãi xem cần cấm hay kiểm soát. Đây không còn là Elon Musk, một CEO, mà là một kiến trúc sư quyền lực hậu dân cử, người kiểm soát phần nền của thể chế dân chủ mà không cần tranh cãi, cũng không cần bầu cử. Các học giả chính trị gọi chiến lược này là quyền lực không đến từ đấu khẩu mà đến từ hạ tầng. Khi một bên có thể viết ra luật và bên kia có thể khiến toàn bộ hệ thống ngoại tuyến, thì ai thực sự có quyền ngắt kết nối nước Mỹ? Khi nền dân chủ phụ thuộc vào mạng vệ tinh. Khi Trump và Musk quay lưng với nhau, chúng ta giật mình nhận ra đang bước vào một thời đại chưa từng có tiền lệ. Một thời đại mà chính sách quốc phòng không còn phụ thuộc hoàn toàn vào chính phủ, mà bị chi phối bởi một nền tảng công nghệ tư nhân. Một thời đại mà một dòng mã lỗi tưởng chừng chỉ là sự cố kỹ thuật có thể khiến toàn bộ hệ thống liên lạc của NATO tắt tiếng chỉ trong vài phút. Liệu Starlink có đơn thuần là một mạng lưới vệ tinh hay là nút đỏ quyền lực nằm ngoài tầm với của cử tri và thể chế dân chủ? Nếu Elon Musk kiểm soát kết nối, còn Donald Trump kiểm soát luật pháp, thì ai mới là người thực sự có thể ngắt cả quốc gia? Ai có thể ra lệnh, ai có thể từ chối kích hoạt? Nếu NATO, liên minh quân sự mạnh nhất hành tinh, cũng có thể bị ngắt đường truyền chỉ vì một bản cập nhật phần mềm chưa được giám sát, thì điều gì đảm bảo rằng quyền lực không đang trôi khỏi tay của chính phủ dân cử? Dân chủ có còn là dân chủ nếu các quyết định quân sự phụ thuộc vào một hệ thống máy chủ mà Quốc hội không thể giám sát? Luật pháp còn hiệu lực ra sao nếu công chúng chỉ nhận thông tin qua các nền tảng do tư nhân kiểm soát? Chúng ta đang bảo vệ tự do hay đang mặc cả tự do với một cá nhân có thể quyết định luồng dữ liệu toàn cầu? Đây không chỉ là vấn đề nội bộ giữa Trump và Musk, giữa Nhà Trắng và SpaceX. Đây là một phép thử cho toàn bộ khái niệm dân chủ trong kỷ nguyên số, khi hạ tầng sống còn của một quốc gia không còn nằm trong tay nhà nước, mà trong tay những tập đoàn, những thuật toán và những con người không phải do dân bầu chọn.
Một khi quyền lực không đến từ lá phiếu mà từ cáp quang, vệ tinh và phần mềm mã hóa thì nền Cộng hòa còn lại gì ngoài cái tên? Và ai sẽ là người ra lệnh ngắt kết nối? Từ khoảnh khắc Starlink mất kết nối ngày 24 tháng 7 năm 2025, các câu hỏi mang tính sống còn đã được đặt ra không chỉ trong các phòng họp quân sự mà còn trên chính trường quốc tế. Cuộc đối đầu giữa Donald Trump và Elon Musk không chỉ là xung đột giữa hai cá nhân đầy quyền lực, đó là trận chiến giữa hai cấu trúc quyền lực. Trump đại diện cho quyền lực chính trị, hành pháp, dân cử. Musk đại diện cho quyền lực hạ tầng, công nghệ không qua bầu cử. Luật pháp có thể cấm, có thể điều tra, có thể cắt ngân sách. Hạ tầng có thể ngắt kết nối, làm sập thông tin, tắt truyền dẫn. Nếu Quốc hội siết luật kiểm soát AI, nhưng Musk kiểm soát nền tảng khiến AI hoạt động, thì quyền lực thực sự nằm ở đâu? Nếu một dòng mã lỗi trong Starlink có thể khiến NATO tê liệt 12 phút, thì nền dân chủ đó được bảo vệ bằng điều gì? Và nếu một cá nhân không cần tranh cử mà vẫn kiểm soát luồng dữ liệu của hàng trăm triệu người, thì ai thực sự đang viết lại trật tự quyền lực trong thế kỷ 21? Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi. Cảm ơn sự đồng hành của quý vị và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều thông tin thời sự khác. Xin kính chào và tạm biệt quý vị.